Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng xem trước bản đồ biển Vancouver, một trong số bản đồ biển của thành phố cấp 4 sắp chuẩn bị ra mắt trong thời gian sắp tới. Ok. Rồi thì ngày hôm nay ở trong cái máy chủ PTR mình đã có được cái thông tin về bản đồ thành phố cấp độ 4 có tên là Vancouver, và chỉ cỡ 10 giờ nữa thôi thì cái bản đồ này nó sẽ trải qua cái vòng khởi động. Thì trong cái vòng khởi động này chúng ta đã có thể xem một vài cái thông tin chi tiết về bản đồ này. Và trong video clip này thì mình cũng sẽ cung cấp cho tất cả các bạn những cái thông tin chi tiết về cái bản đồ để chúng ta có sự chuẩn bị tốt nhất đối với bản đồ biển cấp độ 4 mà tương lai chúng ta sẽ chơi ở cái bản đồ này khá là nhiều nhá. Rồi thì đây là cái phần khung banner thiết kế của bản đồ khi chúng ta lựa chọn và xem cái phần bản đồ biển này. Thì lưu ý các bạn sẽ có một cái biểu tượng ở góc trên bên trái liên quan đến cái sự kiện là Brave Pass mà mình đã làm video clip trước đây rồi. Thì các bạn muốn xem chi tiết cái sự kiện đó là gì thì hãy click vào cái phần mô tả ở phần bên trên của video clip này nhé. Thì chúng ta sẽ xem video clip đó. Rồi, đây là cái giao diện chào mừng khi chúng ta tiến hành đăng ký cái bản đồ biển Vancouver, một trong số những cái phần thiết kế khá là hiện đại. Trong này thì nó sẽ có mấy cái thông tin. Thứ nhất là điều kiện để các liên minh có thể đăng ký tham gia. Cái thứ hai là về lịch trình để chúng ta có thể nắm được là toàn bộ cái quá trình vận hành của cái bản đồ này nó sẽ diễn ra vào khung thời gian nào và gồm có những pha nào trong cái bản đồ này, thì các bạn hoàn toàn có thể xem cái phần lịch trình này. Rồi trong đó thì chúng ta sẽ xem ở bản đồ này nó có điều gì đặc biệt. Trước tiên là về cấu trúc của bản đồ. Như các bạn thấy là bản đồ này nó chia làm hai thái cực, bên trái và bên phải. Và như các bạn nhìn thấy ở đây thì chúng ta thấy hai cái nửa này nó khá là tương đồng nhau, và phần trung tâm của bản đồ là toàn bộ là biển. Thì mình chưa nhìn thấy rõ được các liên minh, các vị trí xuất phát của các liên minh sẽ xuất hiện ở đâu. Tuy nhiên dựa vào cấu trúc được dựng sẵn như thế này, chúng ta sẽ thấy vai trò của lực lượng hải quân sẽ cực kỳ cao hơn so với cái bản đồ Aegean Sea mà chúng ta đã được trải nghiệm. Cụ thể là ở phần trung tâm của bản đồ chúng ta đã thấy nó chủ yếu là biển. Và phần biển này thì các bạn sẽ cần phải sử dụng các đơn vị hải quân để chúng ta có thể chiếm đóng phần trung tâm. Còn ngoài ra chúng ta cũng có thấy một số các cấu trúc liên quan đến các ngọn núi, các dãy núi để thể hiện được tính chiến thuật ở trên bản đồ. Thì mình nhìn nó cũng có một cái dáng dấp được chia theo vòng tròn như thế này. Thì khi mà chia theo vòng tròn như thế này thì chúng ta sẽ thấy là phân bố của các vùng số 1, vùng số 2 và vùng số 3 nó khá là rõ. Ở các góc phía nam của bản đồ chúng ta cũng thấy có cái hình tròn được bao bọc bởi các dãy núi như thế này. Mình nghĩ rằng cộng thêm một cái phần khoét sâu của cái vùng nước thì mình đoán rằng khả năng là cả hai liên minh sẽ xuất hiện ở các góc như thế này, bao gồm cả phần biển và phần đất liền, để cho các đơn vị lục quân và đơn vị hải quân có thể thể hiện được vai trò của mình. Thì bên trong cái phần chỗ biển này thì các bạn nhìn thấy là nó cũng chia được cấu trúc rất là đều ở hai góc trên dưới. Thì mình đoán hai cái góc trên và hai góc dưới này là các nhà máy vũ khí để cho hai bên có thể giao tranh. Và các cái ngọn núi này nó cũng tựa hồ phân chia ra làm các khu vực số 1, khu vực số 2 và khu vực số 3. Thì mình đoán là cũng có các cái tòa nhà lô cốt, rồi các pháo đài, thậm chí là có cả các pháo đài trên biển. Thì ở đây thì mình không rõ là hai cái điểm mút cuối cùng của phần đất liền này nó có thể xây ra được biển hay không. Chứ nếu như mà nó xây ra được biển thì cái vị trí trung tâm, cái tòa nhà trung tâm nằm ở giữa này, thì nó vẫn không có nhiều ý nghĩa cao lắm. Chứ nếu như mà chúng ta bắt buộc phải đánh đường biển, bắt buộc phải xây ra biển thì mới tiến đến được phần trung tâm, thì khi đó cái bản đồ này sẽ thể hiện vai trò của lực lượng hải quân cao hơn. Rồi ở bên tay phải các bạn nhìn thấy là nó sẽ có thêm một cái công trình nữa là phòng vận chuyển. Đấy, thì cái phòng vận chuyển này mình cũng chưa rõ là lợi ích của nó như thế nào. Thì có lẽ là sẽ phải
vào thực tế bản đồ thì chúng ta sẽ xem là cái trung tâm vận chuyển này nó sẽ có cái vai trò và có lợi ích như thế nào cho các liên minh khi mà chúng ta chiếm đóng nó. Ok. Rồi cái tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái phần hệ thống thời tiết. Cái này nhà phát hành đã tiếp thu ý kiến lắng nghe của người chơi khi kế thừa được cái bản đồ San Francisco sang bản đồ Vancouver. Thì hệ thống thời tiết này mình đánh giá khá là cao. Nó sẽ giúp cho nhịp độ của trận đấu được điều tiết một cách hài hòa hơn và chúng ta cảm thấy đỡ mệt mỏi hơn trong các cuộc chiến. Đồng thời nó cũng có một khoảng thời gian để các bạn có thể nông trại và hồi phục lực lượng và lính dự bị, tránh trường hợp là chúng ta chiến đấu căng thẳng quá. Thì ở bản đồ Vancouver chúng ta cũng sẽ có 5 cái hệ thống thời tiết, bao gồm là thời tiết tốt, thời tiết nhiều mây, có mưa, sương mù và bão. Mình nhìn vào cái bảng thời tiết này thì nó cũng không khác nhiều so với mặt trận San Francisco là lắm. Mình cũng đang kỳ vọng là cái hệ thống thời tiết này có thể được mở rộng hơn cho tất cả các bản đồ khác. Ví dụ như bản đồ Cairo thì các bạn sẽ có bão cát, đúng không? Có nắng hạn, rồi có bất cứ một cái gì đó để chúng ta có thể tác động được đến đơn vị quân đội của mình, để từ đó có thể thay đổi được cục diện của cuộc chiến chẳng hạn, đúng không ạ? Thôi thì chúng ta sẽ cùng xem cái hiệu ứng thời tiết này nó được thể hiện ở phần đồ họa như thế nào ở trên biển, để xem nó có hiệu ứng, nó có đẹp không nhé. Ở đây chúng ta sẽ có thêm một cái hệ thống chuyên gia. Đây là một hệ thống cực kỳ mới và sẽ xuất hiện ở trong bản cập nhật sắp tới đi kèm với cái bản đồ Vancouver. Thì mình nghe thông tin từ nhà phát hành thì cái hệ thống chuyên gia này khả năng nhiều sẽ áp dụng cho tất cả các cái chiến trường cấp độ 4 sau này. Thì cái đấy thì mình chỉ là đoán chắc thôi, còn không rõ là sau này nó có không. Nhưng mà thực ra nếu như áp dụng được hệ thống chuyên gia này vào các bản đồ cấp độ 4 thì nó đem đến tính chiến thuật cao hơn. Chúng ta sẽ cùng xem hệ thống chuyên gia này là gì. Ở đây nó có 3 cái lựa chọn cho phép các bạn tự xây dựng cái tài khoản của mình đi theo một trong 3 cái hướng này. Và trong cái quá trình tham gia bản đồ biển cấp độ 4, các bạn hoàn toàn có thể thay đổi được cái vai trò của mình dựa trên cái lựa chọn một trong 3 cái hệ thống chuyên gia này. Và các bạn sẽ được thay đổi một lần. Đó, để giúp cho các bạn có thể thích nghi và trải nghiệm được nhiều hơn về cái hệ thống chuyên gia này. Rồi, đầu tiên là cái hệ thống Combat Engineering, tức là kỹ sư chiến đấu. Kỹ sư chiến đấu thì ở trong này nó sẽ có những thuộc tính, có 3 cái thuộc tính cơ bản. Là một là các bạn có thể xây dựng một hệ thống drone để bảo vệ căn cứ của các bạn. Thì cái hệ thống drone này sẽ gặp mục tiêu thì sẽ phát nổ. Rất hay, đúng không ạ? Tức là nó sẽ gây ra sát thương cho các mục tiêu được tiến lại gần trong cái tầm quan sát của cái con drone đó. Và hình như cái con drone này nó sẽ bay xung quanh cái căn cứ của chúng ta, và nó sẽ có một cái phạm vi tiếp cận mục tiêu nhất định, giống như là mặt trăng quay quanh trái đất ấy. Đó, thế thì kẻ thù mà cứ tiếp cận vào cái vùng quét của con drone này thì nó sẽ tự động tấn công cái kẻ thù đó. Rồi cái thứ hai là cái hệ thống chuyên gia này còn có khả năng xây dựng một cái công sự phòng ngự. Thì cái công sự này có khả năng bắn máy bay hoặc là bắn các đơn vị mặt đất. Thì các bạn có thể hình dung cái công sự này nó giống như các công trình bản đồ ở trên bản đồ Cairo. Thì khi mình xây dựng lên thì nó sẽ còn là một dạng radar phòng không, pháo phòng không, bắn phòng không hoặc là bắn các đơn vị mặt đất thôi. Rất đơn giản. Đó. Cái thứ ba của hệ thống chuyên gia này là chúng ta có khả năng huấn luyện quân đội miễn phí, không tốn ngân quỹ mỗi ngày. Tức là mỗi ngày khi các bạn tham gia vào cuộc chiến, chúng ta hoàn toàn có thể không tốn một lần huấn luyện ngân quỹ lắm. Thì đây là một trong số những lợi ích mà đem lại cho cái hệ thống chuyên gia đầu tiên này. Ở đây nó có một nút review để chúng ta xem. Một cái cây công nghệ, một cái cây nâng cấp khá là đẹp nhỉ. Ở đây thì nó sẽ chia ra làm 2 cái nhánh, một là chuyên gia cơ bản và chuyên gia nâng cao. Thì trong chuyên gia cơ bản này nó sẽ là tăng tốc độ nghiên cứu công nghệ lên 5%. Chỗ này là kích hoạt drone này. Cái này là tăng tốc độ huấn luyện lính lên 50%. Cái này là tăng tốc độ sản xuất, tăng tốc độ khai thác này. Cái này là có khả năng huấn luyện quân đội mà không tốn ngân quỹ như mình vừa chia sẻ đấy, tăng độ bền. Đây là xây dựng công sự, đúng không? Rồi tăng hỏa lực. Cái nâng cao này sẽ là tiếp tục là tăng hỏa lực, thêm tối đa 25% hỏa lực. Ui, kinh đấy nhỉ. Cái công sự của chúng ta, cái pháo phòng không có thể gây ra thêm một lượng sát thương là 1,5% và 0,25% sát thương độ bền tối đa của mục tiêu. Ôi ôi, kinh đấy, kinh đấy.
Rồi level 5 là cái này là tăng độ bền thôi. Chỗ này là drone, con drone này có độ bền tối đa là 15%. Ui, cái này là tăng sát thương của đòn tấn công thường lên đến 10%. Đấy, cái này là tăng kháng sát thương. Đấy, cũng 10%. Chỗ này là tăng sát thương kỹ năng sĩ quan 10%. Ui, cái này là tăng lượng ngân quỹ huấn luyện. Ngân quỹ được sử dụng miễn phí cho cái quá trình huấn luyện kia là đạt đến trạng thái 100%, tức là các bạn huấn luyện quân đội mà không tốn bất kỳ một ngân quỹ nào ở trạng thái level 5 này. Và cái này sẽ là tăng cường kỹ năng sĩ quan 10%. Chỗ này là tăng cường kháng sát thương kỹ năng sĩ quan 10%. Tăng lượng kháng sát thương cơ bản. Đấy, kháng sát thương thôi 10% nữa. Úi xôi, cái này là kháng sát thương căn cứ 10%. Nhiều kháng sát thương và sát thương thế nhỉ. Chỗ này là tăng tốc độ hồi phục cái điểm chuyên gia là 20%. Cái này thì ở đây là bảng mô tả liên quan đến sở hữu các cái điểm chuyên gia, điểm kỹ năng chuyên gia để chúng ta có thể cộng vào các mục vừa rồi. Thì cái này cũng sẽ có một cái loại EXP chuyên gia nhận được trong quá trình mà các bạn nâng cấp cái cấp độ của cái chuyên gia này. Làm nhiệm vụ hoàn thành Operation Task. Cái này là cái gì nhỉ? Thì mình cũng chưa rõ, chúng ta sẽ phải xem sau thôi. Để nhận được cái điểm kinh nghiệm, và chúng ta có thể sử dụng điểm kinh nghiệm này để nâng cấp cái level cho cái chuyên gia vừa rồi. Không biết là có phải tiêu bằng tiền không đây. Ok, rồi sang cái hệ thống chuyên gia thứ hai là Command Tactics, tức là lệnh chiến thuật. Ở trong lệnh chiến thuật này xem trước là chúng ta sẽ có khả năng là xây dựng một cái trại lính dự bị ở trên bản đồ, và những cái người chơi mà tạo tập đoàn quân thì có thể sử dụng các cái trại lính đó để huấn luyện quân đội, thay vì là những người chơi của những cái đơn vị lính có gửi lính vào trong tập đoàn quân của các bạn, người ta phải tự động bấm vào cái việc huấn luyện. Thì nay là bạn là chỉ huy của tập đoàn quân thì bạn có thể sử dụng luôn cái lính dự bị đó để huấn luyện lại cho cái đơn vị lính đấy được đầy đủ hơn, thay vì là cứ phải chờ hoặc là kêu gọi trên kênh liên minh là huấn luyện lại lính đi. Đấy, thế thì người chơi ở trong liên minh thì có thể là phải gửi cái lượng lính dự bị vào đây và cả lượng ngân quỹ vào đây để có thể huấn luyện. Thì mình cũng chưa rõ là cái trại lính dự bị này có bị tấn công hay không, nhưng mình đoán là chắc là nó không bị tấn công, và khi mà huấn luyện thì cái con lính dự bị của chúng ta nó sẽ đẻ từ cái trại lính này chạy ra tiền tuyến luôn, chứ nó không phải chạy từ căn cứ của người chơi. Mình hy vọng nó là như vậy. Rồi cái lợi ích thứ hai của cái chuyên gia này là có khả năng là khi mà những người chơi mà dẫn dắt một cái tập đoàn quân thì anh ta có thể kêu gọi được một lực lượng không kích ở trên bầu trời để không kích xuống các cái đơn vị lục quân bên dưới. Đó. Và cái chủ của cái tập đoàn quân này có thể là đánh cắp được cái lượng lính dự bị của đối phương. Đấy. Đánh cắp được lượng lính dự bị của đối phương để cộng vào cái điểm để cộng thêm vào cái điểm gọi là điểm cấp độ 4. Đấy, nghe nó hơi khù khoằm, nhưng cái này phải thực tế để xem là cái operational efficient này nó sẽ tác động như thế nào. Cái này chúng ta sẽ cùng xem trước bên này nó có cái gì. Vẫn là nghiên cứu công nghệ này, cái này chắc cũng cái phần cơ bản này là chắc giống nhau, chỉ dùng là tăng tốc độ của nghiên cứu công nghệ huấn luyện quân đội, khai thác, rồi là tốc độ khai khoáng này, rồi tốc độ sản xuất, hoặc là và mở khóa 3 cái tính năng mà mình vừa giới thiệu vừa rồi. Trong đó thì chúng ta sẽ quan tâm nhiều hơn vào cái phần nâng cao này. Nâng cao này thì khả năng là nó cũng giống nhau các bạn ạ. Đúng rồi, nó cũng giống nhau. Như vậy là nó chỉ có khác nhau ở cái đặc trưng là 3 cái đặc trưng này. Đấy, 3 đặc trưng này. Thì các bạn hoàn toàn có thể thấy đây là các cái kỹ năng được chủ động. Kỹ năng chủ động là các bạn sẽ phải kích hoạt. Thế thì khả năng là chúng ta sẽ cần phải có một cái lượng EXP nhất định và hoàn thành được cái nhiệm vụ này thì chúng ta mới nhận được nó. Yêu cầu lựa chọn này và mở khóa cái hệ thống chuyên gia. Rồi, về cơ bản là ok. Quên mất còn cái cuối cùng là Elite Operative. Cái hệ thống này nó sẽ hướng đến những người chơi có
sở thích là tận dụng các kỹ năng cá nhân thay vì là điều hành tập đoàn quân hoặc là đứng ở tiền tuyến dạng phòng thủ, thì bây giờ tôi sẽ chơi theo lối chơi cá nhân của ông ta. Thì nó sẽ có 3 cái đặc trưng. Một là khi kích hoạt một cái hệ thống này lên thì những người chơi của cái chuyên gia này có khả năng đốt được một lính dự bị ở trên bản đồ, có khả năng enroll tức là lấy cắp một cái lượng 1%, cái phần trăm nhất định lượng lính dự bị của bạn ở trên bản đồ. Cái này mình chưa rõ nhỉ. Rồi cái thứ hai là huấn luyện nhanh. Cái huấn luyện nhanh này thì các bạn sẽ sẽ có thể tiêu tốn lính dự bị và ngân quỹ để có thể huấn luyện nhanh một cái binh đoàn mà chúng ta đã bị tiêu diệt. Đấy, giống như là một số cái thẻ chiến thuật mà chúng ta đang có đấy, thì khi mà chúng ta sử dụng cái này là nó sẽ hồi đầy lại cái chiến thuật cho chúng ta, cái đại khái là cái lượng lính dự bị của chúng ta. Ok. Đấy. Rồi cái thứ ba là cái hệ thống, cái thứ ba là bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái kỹ năng Quick Repeal này để hồi phục lại một lượng độ bền của căn cứ. Đấy, một lượng độ bền của căn cứ mỗi ngày khi mà cái lần đầu tiên mà bạn bị phá hủy. Cái này nó giống như là việc người chơi nhấn vào nút trợ giúp để hồi phục lại độ bền căn cứ của các bạn ấy. Thì bây giờ ngoài cái lượng hồi phục độ bền dựa trên trợ giúp như thế thì bạn có cái kỹ năng này để bạn hồi phục lại lượng độ bền nữa. Thì khá là phù hợp với những người chơi mà theo cái trường phái bay to bay hoặc là đứng ở tiền tuyến để chặn xây, để ngăn đà tiến công của kẻ địch, thì cái này cũng khá là hợp lý nha. Và cái hệ thống xem trước này thì mình cũng thấy là nó cũng khá là giống so với những cái trước thôi, nó cũng không có gì khác cả. Nó cũng có 2 mục là cơ bản và nâng cao. Cái này thì cũng vậy, vẫn chia như thế thôi. Cái cuối cùng này là tăng được số lần sử dụng cái tốc độ hồi phục, độ bền căn cứ này là lên một điểm thôi. Ok. Thì đây là toàn bộ cái hệ thống chuyên gia mà sẽ được giới thiệu ở trong thời gian sắp tới. Thì hiện tại là nó đang áp dụng cho cái bản đồ Vancouver. Còn sau này thì hệ thống chuyên gia này nếu như tuyệt vời hơn nữa thì nó có thể áp dụng cho tất cả các bản đồ cấp độ 4 để chúng ta có thể chuyên môn hóa được kỹ năng của chúng ta, vai trò và sở thích của chúng ta trên chiến trường, đúng không? Là chúng ta là cỗ máy chiến đấu, hoặc là cỗ máy phòng thủ, hoặc là những nhà lãnh đạo quân đội tài ba. Ok. Đấy. Thì đây là những cái điểm mới ở trong cái bản đồ này. Thì chúng ta sẽ cùng xem cái huy chương của bản đồ này sẽ có gì. Đây là bộ huy chương ở Vancouver, một cái màu đỏ vàng đẹp nhỉ. Đấy, rồi phần thưởng dành cho thứ hạng danh tiếng, điểm danh tiếng của liên minh. Đấy, rồi là cỗ máy chiến đấu chúng ta cũng có như thế này. Đấy, rồi danh tiếng của phe. Ở đây chúng ta có thêm một cái nữa là hệ thống phe giống như ở Cairo. Đấy, Coalition giống như Cairo và bản đồ biển Aegean Sea. Cái này hay rồi. Như vậy là khả năng là nó cũng giống như bản đồ biển Aegean Sea, và bây giờ nó sẽ chia làm 2 phe. Khả năng là sẽ phải chia làm 2 phe. Đấy, và mỗi phe sẽ có các đại diện xuất phát ở một nửa của bản đồ để nó có tính cạnh tranh ngay từ trong giai đoạn đầu. Khá là hấp dẫn nhỉ. Và đây là nhiệm vụ của liên minh này, nhiệm vụ của các chỉ huy này. Nhiệm vụ liên minh xem là có cái gì tăng điểm danh tiếng liên minh này. Chỉ là tăng điểm danh tiếng của liên minh thôi. Nhiệm vụ của chỉ huy. Đấy, xem là chỉ huy sẽ tiêu diệt cái gì. Ok, tiêu diệt để thu thập khai thác này. Điểm danh tiếng này, danh tiếng cũng vẫn 40.000 điểm danh tiếng. Rồi tiêu diệt lính dự bị của kẻ địch là 25k. Rồi còn nhiệm vụ của phe chúng ta sẽ có ở đây, cũng sẽ có các công trình là ngọn hải đăng này, nhà máy vũ khí này, trạm trung chuyển này, rồi là pháo đài đại dương và pháo đài trên đất liền này. Rồi tòa nhà lô cốt đại dương và tòa nhà lô cốt ở trên đất liền. Rồi thị trấn, có thêm cả một công trình có tên là thị trấn. Rồi, và có thêm một cái công trình nữa là tòa nhà trung tâm. Khả năng là cái tòa nhà mà để phân định xem là phe nào là phe mà chiếm cái phần trung tâm để phân định phe chiến thắng đấy nhỉ. Ở đây còn có thêm một cái nữa là logistics hub, tức là trạm điều phối.
Ok, chiếm một thị trấn này, chiếm hai đèn ngọn hải đăng này, chiếm hai cái trạm trung chuyển này, chiếm hai này, chiếm hai nhà máy 1, 3, 5 quân doanh và cái phần trung tâm. Ok. Như vậy là chỉ có một cái công trình có tên là Logistics Hub, chính là cái phần nằm ở trung tâm của bản đồ. Đấy, còn Land Central Hub tức là cái phần trung tâm đất liền. Đấy, căn cứ trung tâm đất liền. Ok. Đấy, là có những cái này. Như vậy là đây là toàn bộ những cái phần nhiệm vụ mà yêu cầu cả hai phe chúng ta sẽ phải chiếm được. Và nó có một điểm khác so với cái bản đồ Agency là ở đây chúng ta sẽ không tính điểm danh tiếng giống khi chiếm được các công trình nữa. Ở trên bản đồ Agency là mỗi một phe khi mà chiếm được một công trình nó sẽ được cộng một cái điểm và dựa điểm đó để phân định thắng thua. Thì ở đây thì mình không thấy có phần là chiếm công trình để được cộng điểm, và điểm đấy nó cũng không có tác dụng gì, thì chứng tỏ là nó không có phần điểm đó giống như ở bản đồ Agency các bạn ạ. Đây ví dụ như mình cho các bạn xem bản đồ Agency thì nó sẽ có là đây này. Đấy, chọn được 100 điểm faction point. Đấy, thế thì cái hệ thống coalition này thì mình đoán là nó sẽ giống với bản đồ Cairo nhiều hơn, khi mà mỗi một coalition sẽ xuất phát ở một góc của bản đồ và có tổng thể là 4 cái coalition khác nhau. Giống như ở Cairo chúng ta cũng sẽ có 4 coalition và mỗi coalition sẽ có ít nhất là 2 liên minh. Đối với những cái bản đồ cấp thấp hơn thì nó sẽ có khả năng là 4 liên minh hoặc là 8 liên minh, tùy thuộc vào cấp độ hoặc là kích thước của các thành viên trong từng liên minh để chúng ta tạo ra được cái bản đồ. Đấy, thế thì trên đây là toàn bộ những cái thông tin về bản đồ biển cấp độ 4 tên là Vancouver, và chi tiết các cấu trúc, các công trình và vị trí địa lý của các điểm nghẹt ở trên bản đồ như thế nào, và lợi thế của các điểm nghẹt đó như thế nào, và toàn bộ những thứ chi tiết hơn liên quan bản đồ thì có lẽ là mình sẽ cung cấp thêm cho các bạn khi mà mình thực sự tiến vào cái bản đồ này để chúng ta cùng nhau nghiên cứu và đón đầu một cái xu thế mới, đó là đón đầu các đơn vị hải quân trong các trận chiến cấp độ 4. Ok, rồi, nếu như các bạn thấy series này hay thì xin các bạn một like, share và subscribe channel của mình nhé. Còn bây giờ chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.